Rong Sun. Ông Sun. Ông Sun là cái gì ông? Ông có dấu nặng. Ôi trời ơi. Bên đây trả cho em bao nhiêu tiền? Rong Sun. Long chuột. Rong Sun, Sun là cái. Chẳng còn câu hỏi cuối nào. Rong Sun. Long chuột. Ok. Cái mà xuất cả. Sơn mì chả. Nó lại đi. Không có hay. Xíu mại. Xíu mại. Xuất cả. Xíu mại. Sơn chả. Bắp non. Bắp non. Phải có một câu gì đó mà dính bắp. À quên quên. Quên. Về vòng 1 à. Làm Phước Hòa nè. Lộn lộn cho ba cho ba cho Phước Hòa. Đi lấy mướp khía. Mướp mướp. Mướp. Cái gì? Em đi cầu tuột mẹ tặng cho bạch tuột. Bạch tuột. Bánh cuốn. Bánh cuốn. Trời ơi. Xuất sắc quá. Bánh cuốn. Bánh cuốn hả? Cái gì chứ? Bánh cuốn. Bánh. Bánh cuốn hả? Nhanh nha, nhanh nha, sắp hết giờ rồi. Bạch tuột, bạch tuột. Bà con bạch tuột. Bánh cuốn. Bạch tuột, bà con bạch tuột. Ở dưới nước đó. Thôn luôn. Bạch tuột. Bạch tuột. Bạch tuột. Biết quá mà. Bạch, bạch, bạch. Bạch tuột. Tuột. Thế nào? Bạch tuột. Bạch tuột đúng không? Có bạch tuột. Là anh tức, cảm ơn Phật là. Anh tức giùm là có nghĩa là nãy giờ em nghe không ra gì hết. Ông tức tự nhiên cái này em nghe được, em hiểu không? Nói hoài mà ông này ông không nghe. Tôi người Việt Nam nhưng tôi thích ăn bắp Mỹ. Nước mắm nhỉ. Mẹ em thích ăn mè đen. Mẹ em thích ăn mì đen. Mì đen. Không phải mì đen. Không đen đúng rồi nhưng mà có nghe lén là không phải mì đen. Có nghe lén luôn. Mì đen. Mè đen. Cho nên là nghe lén không tính nè. Vậy thì đáp án này bây giờ nếu đội bên đây đồng ý em sẽ chấp nhận đáp án này cho đội của anh. Bắt làm cái gì đi rồi tha thứ. Bây giờ mình phải cầm nải chuối lên mình múa một bài. Ừ quá dễ luôn. Múa là cho cái bài đen liền phải không? Giờ ba đứa mình múa cho chuối nha. Ừ múa chuối nha. Tao múa chuối đó. Múa chuối. Múa tự nhiên là cây quạt. Rồi MC hủy bỏ cái kết quả này xấu quá. Ghê quá MC. Ghê quá MC. Ghê quá. Hát cái đoạn hit cho em một phút coi. Vô. Em hát hơi dở mọi người bỏ qua cho em nha. Đâu ấy nó. Một phố bên trong mặt em. Một phố nó xa lời chưa nói. Một phút mạnh mẽ từ ai. Ta vẫn sẽ chung lối đi. Anh chẳng thể nào quay lại. Để bây giờ chẳng nói xa như. Xa như em hiểu sang. Xa như em một lần nhìn đường từ ánh mắt anh. Trời ơi,